Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Các bạn thân mến, Hy Lạp là một quốc gia nằm ở phía đông nam châu Âu, tại cực nam của bán đảo Balkan. Quốc gia này có đường biển lớn nhất châu Âu với 13.676 km, gồm tổng cộng hơn 2.000 hòn đảo. 2/3 lãnh thổ được bao phủ bởi những ngọn núi, trong đó đỉnh núi cao nhất là Olympus ở độ cao 2.917 m. Khi nhắc đến Hy Lạp, điều đầu tiên xuất hiện trong đầu chúng ta là Zeus, Odyssey và Salad Hy Lạp. Ở đất nước này có 300 ngày nắng mỗi năm, bạn có thể bơi ở 4 vùng biển khác nhau và người dân địa phương rất hiếu khách và thân thiện. Tuy nhiên, cũng như ở bất kỳ quốc gia khác, Hy Lạp có những điều kỳ lạ rất riêng. Nếu tham gia đám cưới ở Hy Lạp, bạn sẽ thấy những thực khách sẽ nhổ nước bọt vào cô dâu để chúc may mắn. Nếu bạn đang đi trên phố, sẽ thấy rất nhiều người Hy Lạp mặc bộ đồ đen. Bạn muốn biết tại sao không? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Thế giới sốc nặng 15 điều điên rồ ở Hy Lạp. Bạn phải xem trước khi du lịch Hy Lạp. 15. Cấm phụ nữ và trẻ em. Núi Athos là một địa danh rất nổi tiếng ở Hy Lạp. Nơi này là một thánh địa linh thiêng với người dân địa phương và cũng là một địa điểm du lịch nổi tiếng thế giới. Sở hữu những tu viện tuyệt đẹp và là nơi sinh sống của hàng ngàn thầy tu. Núi Athos luôn khiến du khách cảm thấy tò mò vì những điều luật nghiêm ngặt vẫn được duy trì suốt 1.000 năm qua. Trong đó có điều luật cấm phụ nữ, trẻ em, ngay cả động vật giống cái cũng bị cấm. Những đối tượng bị cấm phải cách xa khu vực núi này 500 m, ngay cả những con chim cái cũng bị cấm và sẽ bị trục xuất khỏi trái đất nếu lạng vạn đến đây. Dù khá kỳ lạ, nhưng đến nay người ta vẫn áp dụng rất nghiêm ngặt luật cấm này. 14. Cửa sổ màu xanh. Bạn sẽ dễ dàng nhận thấy phong tục này ở hầu hết các khu vực của Hy Lạp, đặc biệt là Santorini, Cyclades hay các vùng đảo ở Aegean với những khung cửa sổ, cửa ra vào, mái nhà, mọi thứ đều có màu xanh lam nổi bật trên nền tường trắng. Nhưng chúng có ý nghĩa gì? Màu sắc này có tên là Kianos trong tiếng Hy Lạp và là một niềm tin cổ xưa cho rằng giúp bảo vệ ngôi nhà khỏi cái ác, ma quỷ. Phong tục này vẫn được lưu giữ và phát huy cho tới tận ngày nay. 13. Bán đảo. Hy Lạp là quốc gia có hơn 2.000 hòn đảo lớn nhỏ. Do có quá nhiều và vì quốc gia này nguy cơ vỡ nợ, nên chính phủ Hy Lạp đang bán hòn đảo hoặc cho thuê dài hạn để trả nợ. Ở Hy Lạp, nếu bạn có tiền, bạn có thể mua nguyên cả hòn đảo để ở cho thoải mái hoặc làm nơi nghỉ dưỡng cho sang chảnh. Chính vì điều này nên với khối tài sản hơn 500 triệu đô, Ronaldo đã hào phóng chi số tiền khủng để mua một hòn đảo Hy Lạp, được cho là có giá dao động từ 3,3 triệu đô đến 55 triệu đô, để làm quà tặng sinh nhật cho người đại diện của mình là siêu cầu Mendes. 12. Cấm chơi game điện tử. Trò chơi điện tử giúp chúng ta giải trí sau những giờ làm việc căng thẳng hay những khi rảnh rỗi. Nó phát triển ở rất nhiều quốc gia và được rất nhiều người đón nhận và ủng hộ. Nhưng ở Hy Lạp lại bị cấm. Quốc gia này lo ngại rằng khó kiểm soát cờ bạc nên đã cấm tất cả các trò chơi điện tử trên máy tính. Và một điểm đáng lưu ý là không chỉ những công dân Hy Lạp mà còn có cả người nước ngoài nếu sinh sống ở đây cũng phải tuân thủ quy định này nếu không muốn dính dáng đến pháp luật. Mức phạt cao nhất cho việc chơi game là có khi bạn phải đi tù. Điều luật được thi hành từ năm 2002. 11. Tượng khỏa thân. Tượng Hy Lạp cổ đại là những công trình kiến trúc tượng tiêu biểu đại diện cho một nền văn hóa, là tiên phong trong ngôn ngữ thiết kế kiến trúc và có tầm ảnh hưởng tới tận ngày nay. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy các pho tượng Hy Lạp cổ đại lại thường khỏa thân, bất kể là nam hay nữ. Có thể kể đến những bức tượng nổi tiếng như tượng David, tượng The Thinker, tượng thần vệ nữ Venus, thần Apollo hay lực sĩ ném đĩa. Và điểm thú vị là hầu hết các bức tượng nam, các cậu bé đều được tạc rất nhỏ, không cân xứng với tổng thể bức tượng. Không chỉ trong nghệ thuật, có lẽ các bạn cũng biết Hy Lạp còn là quê hương của Thế vận hội Olympic. Và ở các kỳ Olympic đầu thì quy định các vận động viên không mặc quần áo để thi đấu. Vì theo họ, khỏa thân là biểu hiện của sự dũng cảm và quyền lực, đồng thời cũng được coi là sự tôn vinh các vị thần. 10. Khạc nhổ nước bọt. Khạc nhổ trong nền văn hóa Hy Lạp là một loại bùa may mắn, được cho là giúp xua đuổi ma quỷ. Vì thế khi tham dự lễ cưới, để chúc phúc cho cô dâu, tất cả các khách mời đều thực hiện nghi lễ kỳ lạ nhổ nước bọt vào cô dâu. Người Hy Lạp cũng làm điều này trong những dịp đặc biệt khác, bao gồm cả rửa tội để thừa nhận vẻ đẹp và sức khỏe tốt của em bé. Khạc nhổ thậm chí có thể được thực hiện như một biện pháp mê tín
để xua đuổi cái ác trong cuộc trò chuyện thường xuyên. Một quốc gia cũng có tục nhổ nước bọt là Kenya với ý nghĩa là chúc may mắn. 9. Cắm giày cao gót. Bạn muốn có một bức ảnh thật đẹp, ghi lại khoảnh khắc tuyệt vời khi đi tham quan những địa danh cổ đại tại Hy Lạp, hãy để giày cao gót ở nhà, dù nó hợp với trang phục của bạn đến đâu đi chăng nữa. Bởi vì kể từ năm 2009, du khách tới các di tích lịch sử ở Hy Lạp sẽ bị cấm đi giày cao gót, bởi lẽ gót nhọn của đôi giày tạo áp lực rất lớn lên mặt đất, khiến cho các công trình kiến trúc quý giá ở đây bị bào mòn và hư hỏng. 8. Giơ 5 ngón tay. Bạn đừng bao giờ giơ tay vẫy chào giống kiểu Việt Nam khi ở Hy Lạp, hoặc giơ 5 ngón tay vào mặt người khác. Người Hy Lạp gọi đó là muza. Đây là một trong những điều cấm kỵ ở Hy Lạp. Hàm ý lớn nhất là bạn muốn trục xuất người đó xuống địa ngục. Do vậy, trong các trận cãi vã ở Hy Lạp, bạn sẽ thấy họ thường giơ 5 ngón tay vào mặt đối phương, và mạnh hơn nữa thì họ dùng tay kia đập mạnh vào tay đối phương. Hành động này giống như bạn giơ ngón tay thối vào đối phương. Đến Hy Lạp, tốt nhất hãy hạn chế ngôn ngữ cơ thể. Còn trong những trường hợp muốn biểu hiện cho số 5, hãy chắc chắn hướng lòng bàn tay của bạn là về phía mình nhé. 7. Mặc đồ đen. Theo truyền thống của Hy Lạp, họ sẽ mặc đồ đen khi vợ chồng hoặc người thân qua đời. Điều này thể hiện sự thương nhớ đối với người đã mất. Thông thường họ mặc đồ đen trong 1 năm, nhưng thời gian mặc cũng có thể dài hơn hoặc ngắn hơn tùy vào lựa chọn của mỗi người. Vậy nên đi ngoài đường, bạn thường gặp nhiều người mặc trang phục đen, quần đen, áo đen. 6. Lời nguyền Evil Eye, hay còn gọi là lời nguyền mắt ác. Những ánh mắt hình viên đạn là một dạng lời nguyền rủa, có thể đem đến tai họa cho người khác. Tai nạn do mắt quỷ gây nên có thể là những trận ốm, tai nạn kỳ lạ, nhưng cũng dẫn đến sự chết chóc. Trẻ em và trẻ sơ sinh được cho là đối tượng dễ bị mắt quỷ ám nhất do sự ghen ghét và thù hằn. Do đó, người dân Hy Lạp thường đeo ma ti lên cho trẻ em để tránh lời nguyền ác độc. Ma ti là một chiếc bùa có hình dạng một hạt màu xanh và một đôi mắt sáng được vẽ trên đó. Bởi màu sắc này chính là hiện diện của sự linh thiêng, thần kỳ để xua đuổi cái xấu. Vì vậy, khi đến Hy Lạp, bạn sẽ nhìn thấy hầu hết người dân đều đeo ma ti. Ngày nay, trang sức hình mắt ác, Evil Eye, được các ngôi sao nổi tiếng thế giới lựa chọn để đeo. Vừa thể hiện niềm tin vào mắt ác, đồng thời cũng là một lời nhắc nhở với chính bản thân về sự ghen tị và thù ghét. 5. Trẻ em. Bạn sẽ không thể ngờ rằng ở Hy Lạp, trẻ em sinh ra trong vòng 40 ngày sẽ không có ai khác ngoại trừ cha mẹ được gặp bé. Tuy nhiên, dù không thể gặp trực tiếp, nhưng bạn có thể gửi quà tặng cho trẻ. Đó là lý do tại sao đàn ông đi làm về với những món quà mới cho trẻ sơ sinh từ đồng nghiệp của họ. Ngoài ra, tại quốc gia này còn có một chế độ nghỉ thai sản hết sức tuyệt vời. Phụ nữ có thể nghỉ thai sản 10 tháng, nhưng nếu nghỉ tiếp 4 tháng nữa thì sẽ không được nhận lương. Đặc biệt, nếu bạn không đi làm sau 14 tháng thì sẽ bị cho thôi việc. 4. Sinh nhật. Thường người Hy Lạp mỗi người sẽ gắn tên vào một vị thần nào đó. Trong số 12 vị thần được nêu tên trên đỉnh Olympus như là Zeus, Hera, nữ thần hôn nhân và gia đình, Poseidon, thần biển, Demeter, nữ thần sinh sản, Athena, thần trí tuệ, Hestia, nữ thần lửa và gia đình, Apollo, thần ánh sáng, Artemis, nữ thần săn bắn, Ares, thần chiến tranh, Aphrodite, thần tình yêu. Vậy nên ngày kỷ niệm vị thần mà tên được gắn vào, thì thay vì ăn mừng sinh nhật, ở Hy Lạp họ lại không quan trọng ngày sinh nhật của nhau, mà thay vào đó là tổ chức ăn mừng ngày của các vị thần đi liền với tên gọi của mình. 3. Đàn ông đẹp trai nhất thế giới. Theo nhiều tạp chí uy tín thế giới, thì đàn ông Hy Lạp thường có ngoại hình đẹp trai, nam tính và nóng bỏng nhất. Họ sở hữu làn da sẫm màu khỏe mạnh, lông mày dày, đôi mắt màu nâu hạnh nhân. Những chàng trai từ xứ sở của các vị thần này luôn là mẫu người kết hôn lý tưởng của nhiều phụ nữ. Đặc biệt, theo thống kê của Durex, thì Hy Lạp đứng đầu danh sách những quốc gia hứng tình nhất thế giới, vượt qua cả những đất nước vốn nổi tiếng về sự thoải mái trong tình dục như Canada, Mỹ hay Pháp. Theo khảo sát, 89% người Hy Lạp quan hệ tình dục ít nhất một lần trên tuần. Brazil xếp thứ hai với tỷ lệ 82%. 86% người Hy Lạp đồng ý rằng tình dục là một phần không thể thiếu đối với sức khỏe và hạnh phúc của họ. 2. Bảo tàng dưới biển.
thay vì ở trên đất liền như các bảo tàng khác ở các quốc gia trên thế giới. Xác một chiếc tàu đắm nằm dưới độ sâu hơn 20 mét gần bờ biển Peristera, ngoài khơi đảo Alonissos của Hy Lạp, đã trở thành bảo tàng dưới nước đầu tiên trên thế giới, mở cửa cho khách du lịch từ năm 2020. Nếu biết lặn, bạn có thể trải nghiệm cảm giác khám phá bảo tàng đặc biệt này. Còn không biết lặn, bạn có thể tham quan bằng công nghệ thực tế ảo tại thị trấn trên đảo để chiêm ngưỡng hàng nghìn chiếc bình cổ được trưng bày tại bảo tàng. Đây cũng là nơi lưu trữ nhiều bình cổ còn nguyên vẹn nhất, được phát hiện từ năm 1985. Đại diện chính quyền địa phương cho biết, con tàu này đã bị nhấn chìm trong một cơn bão vào khoảng năm 425 trước công nguyên, khi đang vận chuyển hàng nghìn bình đựng rượu vang từ khu vực giao cát Chalkidiki và đảo Skobelos. 1. Vùng đất của các vị thần. Hẳn là các bạn đã từng xem bộ phim về thần thoại Hy Lạp, rất hấp dẫn đúng không nào? Quốc gia này nổi tiếng với các câu chuyện thần thoại. Từ xa xưa, nơi đây được mệnh danh là vùng đất của các vị thần. Trong thần thoại Hy Lạp, đầy ắp những câu chuyện về Zeus và 12 vị thần trên đỉnh Olympia. Những sinh vật nửa người nửa thú và những anh hùng như Odyssey và Hercules. Ngày nay, khi đến với một số địa điểm ở Hy Lạp, bạn sẽ được bước vào thế giới thần thoại của những vị thần, như thủ đô Athens, nơi gắn liền với tên của nữ thần Athena và cuộc tranh giành quyền bảo hộ với thần biển Poseidon. Đền thờ Poseidon, nơi tôn thờ nữ thần Athena. Đảo Ithaca, gắn với cuộc hành trình 10 năm trở lại Ithaca của Odyssey sau cuộc chiến tranh thành Troy. Hay đảo Naxos và núi Olympus là nơi sinh ra và cư ngụ của vị thần tối cao của Hy Lạp, Zeus. Và còn rất nhiều những địa điểm khác mà chỉ có thể đến tận nơi bạn mới có thể trải nghiệm hết thế giới thần bí và kỳ thú của Hy Lạp. Video đến đây là kết thúc. Bạn đừng quên comment trong phần bình luận cho mình biết điều điên rồ nào ở Hy Lạp làm bạn ấn tượng nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.